quay trở lại sản phẩm Yu-Gi-Oh Shop. Như đã hứa từ các lần trước tôi sẽ đa dạng hóa nội dung trên nội dung và nội dung đầu tiên tôi muốn này các bạn đó là deck profile. Trong nội dung này tôi sẽ giới thiệu những bài tôi đang sử dụng cho các bạn biết về một số các bài sử dụng bây giờ trên bài đó. Ở bài đầu tiên tôi mang đến cho các bạn đó là World Chalice. Bài được ra mắt từ set Golden the Duelist với lối chơi chủ đạo nghiêng về việc spam Cutting Master. Trong build của tôi sử dụng các đồ monster đấy là Beacon, bài World Chalice, Chosen, bài World Chalice. Theo một số các deck có thể các bạn xem trên mạng, thường người ta sẽ sử dụng 3 con Beacon này thôi, nhưng mà tôi muốn sử dụng bài con Chosen này nữa. Start nó khá là tốt với sức công 600 và tôi muốn tăng World Chalice Master trong deck để effect nhảy các World Chalice Master từ hand ra nó sẽ được thực hiện mượt mà hơn, combo của tôi sẽ trơn tru hơn. Tiếp theo đó là cả chủ đạo trong lối chơi của deck, đó là World Legacy World Chalice. Lá bài này có 3 effect. Effect thứ nhất, nếu một monster được special summon đánh ra deck ngoại trừ trong down step, có thể set con này, chibiu con này, send monster đó xuống grave. Khả năng này được thực hiện một lần, nhưng mà thông thường người ta không sử dụng khả năng này mấy, mặc dù đó cũng là một khả năng giúp ăn được summon rất mạnh. Khả năng thứ hai, nếu bài set up được nó một summon từ sân để sẽ có summon cái World Chalice Master từ deck ngoại trừ World Legacy World Chalice. Khả năng thứ ba là trong deck phase ngoại trừ con này send xuống grave thì có thể bài nhất là bài bộ áp sinh từ deck hand. Khả thứ hai giúp lá bài này ngay lập tức khi bạn sử dụng đi lá bài summon chính là kéo 2 World Chalice Master từ deck. Các bạn có thêm master tiếp tục combo. Và khi ở trong mộ thì trong lần tiếp theo bạn có thể bán lại bài đi để search các spell của deck, giúp hồi lại tài nguyên khá tốt. Đây là bài chủ chốt nên là chơi 3 đều không hề bàn cãi. Và cũng là một card chủ chốt nữa trong chiến thuật của deck, đó là Lee dụ World Chalice Fiery. Đây cũng là bài có giá thành đắt nhất trong deck, với khả năng khi normal special summon có thể add World Chalice monster từ deck in hand. Khả năng search luôn luôn là một search chơi luôn luôn là ưu tiên trong tất cả các chiến thuật nào rồi. Đồng thời khi lá bài này ở trong mộ thì có thể send monster từ hand hoặc field xuống grave để áp lại con này lên tay, tiếp tục sử dụng effect áp hàng của nó. Thì khả năng này vì có những khả năng mạnh như vậy nên là chỉ sử dụng one button thôi. Dù sao thì đây cũng là một lá bài cực kỳ quan trọng trong bộ bài. Và Monster World Chalice cuối cùng sử dụng trong main deck, đó là World Chalice Blood Dragon. Effect của nó là khi một card hoặc effect activate mà target một monster được link thì có thể send con này từ trên hand hoặc field xuống grave để negate sự activation và destroy card đó. Ngoài ra thì có thể bán lá bài này từ trong mộ, target một normal monster ở trong grave và summon nó thế thủ vào một zone mà link monster của bạn chỉ vào. Thông thường thì người ta sẽ sử dụng khả năng trong mộ của lá bài này giúp bạn kéo lên một normal monster vào ôm link monster chỉ vào, tiếp tục combo, kéo dài combo của bạn. Mặc dù khả năng thứ nhất thì đôi lúc chúng ta có thể sử dụng vì nó giúp bảo kê các monster của bạn khá tốt. Vậy là hết phần World Chalice Monster. Tiếp theo là các monster phụ trợ trong deck. Tôi dùng Engine, Venus và Mystical Cybone. Khả năng Venus có thể giúp bạn pay 500 LP để summon một Mystical Cybone từ hand hoặc deck. Như vậy chỉ cần có một Venus, bạn sẽ pay tối đa 1500 LP để có ngay lập tức 4 monster trên sàn. 4 monster này sẽ giúp bạn cực kỳ nhiều trong việc summon
trong việc combo summon ra các Link Monster. Tiếp theo là Rescue Rabbit. Đây cũng là một trong những lý do mà tôi chơi thêm 3 con Chosen, vì tôi muốn sử dụng khả năng của Rescue Rabbit, một lá bài vừa được thả 3 trong 3 list vừa rồi. Khi bạn bandit, lá bài này có thể special summon 2 level 4 hoặc thấp hơn normal monster với cùng tên từ trong deck, một card giúp bạn đổi được 2 monster. Nó cũng là một card khá là mạnh, vì nó thả 3 nên tội gì không sử dụng nó. Tiếp theo tôi sử dụng đó là Breaking Gofu The Vest Shadow. Hơi tiếc vì một lá bài mạnh như này đã bị limit. Khi Shadow ở trên hand, nếu bạn không control monster thì bạn có thể special summon trực tiếp lá bài này ra và tạo 2 token. Vì việc có luôn ngập tức 3 monster sẽ cực kỳ lợi thế trong các combo của bạn, nên là lá bài mạnh như thế này đã bị limit rồi. Nhưng mà limit thì vẫn phải chơi thôi. Tiếp theo là Gemini Lazuli, thì tôi sử dụng Engine Millennium Fusion. Chút nữa tôi sẽ nói về tầm quan trọng engine này trong deck. Axlock Christia, nó tech card tôi thấy khá là hiệu quả trong deck này. Nếu bạn có chính xác 4 Fiery ở trong grave thì có thể special summon lá bài này từ hand. Nếu summon bằng cách này thì target một Fiery monster ở trong mộ, add target đó lên hand, và con này sẽ khiến cho cả hai người chơi không thể special summon. Sở dĩ lá bài này hiệu quả ở trong deck này bởi vì deck có khá nhiều Fiery, đó là Lizu Charlie Fiery và Engine Venus Cybon. Bên cạnh việc summon truyền thống khi có 4 Fiery trong mộ thì bạn có thể kéo lên bởi effect của một extra monster mà chút nữa tôi sẽ nói. Và 2 monster cuối cùng sử dụng trong deck đó là một Maxi và một Snow Rabbit, 2 hand trap. Này thì Maxi thì chắc chắn là luôn luôn hữu dụng trong tất cả các main deck rồi. Còn Snow Rabbit tôi sử dụng vì sở thích thôi. Tiếp theo là đến phần spell. Spell cũng là một nhân tố giúp các combo của deck hoàn thiện và đẩy nhanh tốc độ combo cho deck. Tôi dùng 3 Brilliant Fusion. Như tôi đã nói thì đó là một engine tôi sử dụng trong deck này. Chút nữa tôi sẽ nói về tầm quan trọng engine này sau. 2 chance modify. Cái này giúp bạn send một fake up monster you control xuống số mộ và special summon từ deck một monster same type và attribute với monster lực send. Thì target của lá bài này thường sẽ là Lizu Charlie Fiery và Mystical Cybon để summon trực tiếp Venus từ deck. Chơi một Fulip Burial giúp send Axlock Christia, Lee hoặc là What Dragon xuống grave. Một Raigeki clear sàn đối thủ. Một Socha khả năng hồi sinh không giới hạn. Chắc chắn không thể một lá bài không thể bỏ qua với bất kỳ deck combo nào rồi. Một Ur Legacy Hurt spell trong Urchalit giúp bạn target 2 Urchalit monster trừ grave với tên khác nhau add to hand. Ngoài ra còn một khả năng phụ nữa bảo kê, đó là có thể banish lá bài từ grave để một con link monster được link của bạn chống chết ở battle. Sử dụng 2 Twinchister để clear back row của đối thủ. Khi clear back row thì bạn có thể yên tâm để combo hơn. Tiếp theo là đến phần trap. Thì trap card do một deck combo này, trap tôi không sử dụng nhiều, chứ tôi sẽ tách thêm trap vào theo sở thích. Tôi dùng một Jam Avarai giúp tái chế tài nguyên, target 5 card trong grave shuffle về deck và sau đó draw một card. Một Solemn Strike, một Solemn Warning, 2 lá bài Solemn cản trở các chiến thuật đối thủ. Vậy là hết phần main deck. Thì bây giờ tôi sẽ giới thiệu qua extra deck.
Sau đó sẽ là nói qua về những điểm mạnh điểm yếu của deck. Tôi sử dụng 3 Induct Ultralit Dragon. Nó là một card Linh 1 và là lá bài mở đầu cho tất cả combo của deck. Được summon bởi một normal monster ngoại trừ token. Trong main phase thì có thể nó một summon thêm một Ultralit monster thêm vào đợt normal summon được set. Chỉ được lấy effect này one per turn. Ngoài ra thì effect chung của tất cả các Ultralit monster đấy là khi được send từ field xuống grave thì sẽ được phép special summon một Ultralit monster từ hand. Lá bài này còn có một khả năng phụ, đó là nếu battle với một quái thú con này chỉ vào thì có thể destroy monster đó. Thường chúng ta sẽ không dùng khả năng này. Tiếp theo tôi sử dụng 2 If the Ultralit Priestess. Một card có artwork khá là đẹp, giúp được summon bởi 2 quái thú khắc típ và attribute. Thì trong deck này hầu hết tất cả monster đều khắc típ và attribute. Lá bài này có effect giúp bạn bảo kê một card con này chỉ vào, đồng thời mà nếu lá bài này được chỉ vào thì cũng sẽ không bị destroy battle cái effect, và đồng thời cũng không bị target bởi cái effect. Với mục đích sử dụng lá bài này thì rất là có một link chỉ ngang và giúp bảo kê các monster của bạn trên sàn. Chơi một Auram dụng Ultralit Blade Master. Cũng là một quái thú linh 2 của Ultralit, được summon bởi 2 Ultralit monster. Thì khả năng của nó giúp như đã nói, đó là lý do tôi chơi tất cả đó là Arlok Christia. Khả năng của nó giúp bạn chi build một Ultralit monster mà lá bài này chỉ vào, sau đó special summon lại một monster bất kỳ dưới mộ vào cái zone mà con này chỉ vào. Thông thường chúng ta sẽ có field gồm một Auram và một Ultralit monster. Thì tôi có thể sử dụng effect của Auram, chi build Ultralit monster này, kéo lại bất kỳ monster nào trong grave, và tôi sẽ thường sẽ kéo lên Christia, dùng mọi cách để kéo send Christia xuống mộ, sau đó kéo lên Christia, giúp đó là một lock chống special summon khá là khó chịu trong thời đại bây giờ, và đồng thời cũng tăng sức phòng thủ của deck lên. Em đã tí lóc cả mình. Ta sử dụng một Nijisu dụng Ultralit Warrior. Effect nó khi được link summon ra thì sẽ draw card tương với số Ultralit mà lá bài này chỉ vào. Và ngoài ra cũng có một effect giúp khử card trên sân khá là mạnh. Đó là mỗi lần có thể send một card từ sân của mỗi người chơi xuống grave, không target, không destroy, và một card loại bỏ rất là nhiều monster khó chịu bây giờ. Tiếp theo là những monster không phải Ultralit ở trong extra. Tôi sử dụng 2 Link Spider. Đây là một normal monster, lá bài này thì cũng khá là phổ biến rồi. Một Proxy Dragon, thêm vào giảm tải gánh nặng cho if nếu như bạn cần một Link Monster Link 2. Một Trigate Wizard, lá bài mới ra trong SD Cyber Ceiling. Có tôi sẽ sử dụng muốn tận dụng khả năng lock của lá bài này khi có 3 monster được cô link với lá bài này. Một Gaia Saber. Gaia Saber nó là một non-effect monster thôi và được ra mắt trong Code of the Duelist. Bên cạnh việc có link 3 với 2 mũi tên chỉ ngang thì còn một mũi chỉ dưới. Đó là một card trong combo extra link của deck. 2 Firewall Dragon, một chủ bài cực kỳ mạnh mẽ, được sử dụng trong có thể nói là tất cả các deck tập trung vào Link Summon hiện nay. Khả năng của lá bài này thì khá là phổ biến rồi, tôi sẽ không muốn nhắc lại nữa. Và game này sẽ là finish, hoàn thiện cho Engine Brain Infusion. Nói thêm về Engine Brain Infusion thì nó sẽ gồm một package bao gồm 3 Brain Infusion, Game Gnai, Lazuli và một Light Monster ở đó. Thì khi activate Brain Infusion, bạn send Lazuli và một Light Monster ở đó. Giả sử thì
Đây trường hợp này sẽ là Arklok Christia. Thì tôi sẽ chôn được Light Master cần thiết xuống mộ. Summon ra Seraphinis. Effect Seraphinis thì giúp tôi có thêm một lượt nó một summon. Và effect của Lazuli khi được send xuống grave bởi cái effect thì sẽ giúp add lại một normal monster ở trong grave. Deck sử dụng khá nhiều normal monster, vậy nên là sẽ tận dụng được khả năng của engine này cực kỳ tốt. Vừa hồi tài nguyên, vừa có thêm lượt normal summon, quá tuyệt vời. Deck thì sẽ tập trung vào việc combo ra các Link Monster. Vì vậy có cực kỳ nhiều combo đối với deck này, tùy thuộc vào tổ hand của bạn có gì. Thì tôi sẽ thực hiện cho bạn mẫu một combo gồm 2 card. Các combo thêm của deck này tôi sẽ giới thiệu thêm ở các video lần sau do giới hạn của độ dài. Vậy này trước mắt sẽ là combo 2 card trước. Đó là gồm Lee dụng Ultralit Fiery và Chance Modify. Khởi đầu combo tôi sẽ normal Lee effect giúp add lại một Ultralit Monster. Sau đó activate Chance Modify, send xuống Lee xuống và SS ra Venus. Dùng effect của Venus, pay 1500 LP, summon là 3 Mystical Sideball. Dùng một Sideball để lên Imduk. Effect Imduk giúp tôi có thêm lượt normal summon. Vậy tôi sẽ chi build một Sideball nữa để summon lên Legacy Ultralit. Dùng 2 monster này, Link Summon. Auram dụng Ultralit Blaze Master. Effect bài này ở dưới mộ giúp tôi summon ra 2 Ultralit Monster nữa. Chắc chắn sẽ có một slot của White Dragon và một slot nữa sẽ là Bacon. Dùng White Dragon và Venus summon lên Ip. Sử dụng một Sideball. Summon lên Imduk. Banish White Dragon trong grave để summon lại một normal monster vào ô mà Link Monster chỉ vào. Ở đây tôi sẽ summon Mystical Sideball. Đó Link 2. Proxy Dragon. Dùng 2 monster này để thực hiện Link 3. Ra Nijisu. Ở bước này tôi summon ra Nijisu bằng Imduk và Proxy Dragon. Nếu như bạn có một Ultralit Monster nữa trên hand chẳng hạn, ví dụ như là một là con Chusen nữa chẳng hạn, bạn sẽ xếp Nijisu ở trên Link 1 và Imduk ở trên Link 2. Effect Imduk giúp bạn special summon một Ultralit tay, và trên Link 1 Nijisu sẽ cho bạn draw 3 card. Đó một combo 2 card, và nếu có thêm điều kiện từ một Ultralit Monster nữa thì bạn sẽ được draw 3 card và có 3 Link Monster trên sân, một Monster nữa trên sân. Ở bước này thì sẽ tùy biến vào việc các bài còn lại trên tay của bạn sẽ là gì. Bạn có thể combo ra Firewall Dragon hoặc là Chi-Gate Wizard giúp Lốc tạo một swap Lốc. Về các combo khác thì nếu có thời gian hơn tôi sẽ giới thiệu. Vậy hôm nay thì tôi sẽ kết thúc ở combo này thôi. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi clip deck profile của Hải Phòng Yogo Shop. Nếu các bạn thấy hay, like và subscribe ủng hộ cho mình để mình làm thêm những clip deck profile nữa với chất lượng tốt hơn, phục vụ cho các bạn xem. Tạm biệt.